Vậy là tập cuối của Solo Leveling mùa 2 đã ra mắt khán giả vào đêm qua. Thời gian trôi nhanh quá anh em ạ, 13 tập một mùa mà cảm giác ngắn như Peter 2 phút hơn vậy. Không dài dòng nữa, ngay bây giờ hãy cùng tôi điểm lại những ấn tượng sâu sắc của 3 tập cuối cùng nhé. Tập 11 của Solo Leveling mùa 2 thực sự bùng nổ và để lại ấn tượng mạnh mẽ với người xem nhờ chất lượng hoạt họa, âm thanh xuất sắc và cách xây dựng cao trào đầy kịch tính. Ngay từ những phút đầu tiên, sự áp đảo tuyệt đối của vua kiến đã khiến khán giả choáng ngợp. Các thợ săn hạng S, những người vốn được kỳ vọng sẽ ngăn chặn thảm họa, lại lần lượt bị hạ gục một cách tàn nhẫn. Đặc biệt cái chết của Min Byung-gu được thể hiện đầy ám ảnh khi vua kiến không chỉ giết anh ta mà còn bắt chước giọng nói của anh ta. Cách bộ phim lựa chọn góc quay từ góc nhìn thứ nhất khiến khoảnh khắc này trở nên rùng rợn và gây ấn tượng mạnh, khiến nhiều người xem không khỏi sởn gai ốc. Tuy nhiên, phân cảnh khiến fan phấn khích nhất chính là khoảnh khắc Jin-woo xuất hiện với câu lệnh đánh dấu sự đảo ngược hoàn toàn của cục diện trận chiến. Đây được xem là một trong những khoảnh khắc hype nhất của mùa 2. Đến mức nhiều khán giả thừa nhận họ đã phải hét lên khi thấy Jin-woo đứng trên tòa nhà cao tầng, sẵn sàng bước vào cuộc chiến. Dù có một số lo ngại về chất lượng hình ảnh trước khi tập phim ra mắt, nhưng thực tế đã vượt xa mong đợi. Điểm sáng của tập phim chắc chắn là cảnh vua kiến xuất hiện. Bất chấp việc nó nhìn như một con búp bê nhựa rẻ tiền được studio bêch đại ngoài chợ về rồi cho vào, thì sự tốc độ và sức mạnh của nó đã được khắc họa một cách khá chi tiết, thậm chí còn được búp cho đánh mền vêu mồm khúc đầu đó chứ, làm nhiều người xem phải nổi da gà. Từng chuyển động của hắn đều toát lên vẻ nguy hiểm chết chóc, khiến đối thủ không có bất kỳ cơ hội nào để phản kháng. Khi kết hợp với bản OST Dark Aria, cảnh chiến đấu của vua kiến không khác gì một tác phẩm nghệ thuật, đủ để khiến nhiều fan phải xem đi xem lại. Bên cạnh hình ảnh, phần âm thanh cũng góp phần không nhỏ vào thành công của tập phim. Sự trở lại của Dark Aria lần này không còn gắn liền với Jin-woo mà được dùng để tôn vinh sức mạnh đáng sợ của vua kiến, đã tạo nên hiệu ứng đầy ám ảnh. Dù cảnh này thực sự rất được lòng fan nước ngoài khi mà bạn có thể đi 3 bước là bốc được một bài khen nhạc cháy, epic và phù hợp với trận chiến. Nhưng đối với tôi thì bài nhạc này không đủ vang và gay cấn đối với một trận đấu được đánh giá cao thế này. So về thuần combat thì phần Beru studio đã làm rất tốt, còn nếu bật tiếng đi thì phần nhạc không được hợp cho lắm. Đừng hiểu lầm nhé, tôi rất thích animation trong cảnh này. Tôi chỉ thấy phần âm nhạc đã không làm toát lên được tối đa sự kịch tính của phân cảnh đắt giá ấy. So với phần nhạc nền trong trận đấu với Ygritte ở mùa 1 với đầy đủ sự hào hùng và tiếng va đập nghe đủ đã và thật để khiến người xem bị cuốn theo. Nhưng đây có thể là tùy gu mỗi người thôi nhá. Các bạn đừng có bảo tôi áp đặt tư tưởng đấy. Còn các bạn nghĩ sao về cảnh này? Đủ hype không? Liệu đổi một bài nhạc nền khác thì nó có đạt được sự bùng cháy mạnh hơn nữa không? Và tuyệt vời hơn nữa khi ngay sau khi tập 12 của Solo Leveling mùa 2 với tựa đề Are You the King of Humans ra mắt thì đã chiếm luôn ngôi đỉnh cao vừa nhận của tập 11. Tập này được đánh giá là đỉnh cao của mùa và có thể là một trong những trận chiến anime hay nhất năm, theo đánh giá từ Anime Corner. Cuộc đối đầu giữa Jin-woo và vua kiến được mô tả là đỉnh cao và điên cuồng, với những pha chiến đấu tốc độ cao kết hợp với hiệu ứng ánh sáng rực rỡ. Tôi đánh giá rất cao sự chi tiết của trận chiến trên anime khi mà studio đã tinh tế búp cho vua kiến mạnh hơn thay vì để Jin-woo áp đảo như trong nguyên tác. Điều này càng khiến mọi thứ kịch tính hơn và chân thật hơn, khiến tôi cảm thấy Jin-woo cũng mất tí mồ hôi để chiến đấu thay vì búng tay phát là xong như nguyên tác. Bên cạnh phần nội dung kịch tính, chất lượng hình ảnh của tập 12 cũng đã nhận được vô số lời khen ngợi, có thể coi là sự tiến bộ lớn so với nửa trước của mùa. Một trong những điểm nhấn lớn của tập này là góc quay camera độc đáo, khiến các pha chiến đấu không chỉ hoành tráng mà còn rất có chiều sâu và tạo cảm giác nhập vai mạnh mẽ. Đây có thể coi là một tập thuần combat làm tốt nhất so với cả mùa. Studio đã rất tinh tế khi vẽ thêm chi tiết Jin-woo cho thợ săn Cha Hae-in uống nước thánh sinh mệnh. Tuy nhiên thì ai cũng đoán được là cái này vô dụng, vì trong nguyên tác anh Men còn chẳng thèm động tới mà, nên cái khả năng của thuốc này 404 not found. Nhưng thôi, cũng là một sự nỗ lực để thể hiện tình cảm mà Jin-woo dành cho Hae-in anh em nhỉ. Sang đến tập 12, có một chi tiết mà tôi thắc mắc, đó là trong nguyên tác, sau khi dùng skill trích xuất hồn Beru và đàn kiến con, Jin-woo đã trích xuất hồn của cả nữ vương. Điều đã khiến đàn kiến mất đi một phần liên kết với Men do năng lực của kiến mẹ. Còn ở anime thì anh chỉ trích xuất hồn của Beru, sau đó tới đàn kiến, hoàn toàn bỏ chi tiết trích xuất bóng của nữ vương ở chương 106. Mặc dù tôi tin là studio có lý do riêng khi bỏ đi mất phân cảnh này, nó vẫn làm tôi thấy tiếc khi bọn họ đã bỏ lỡ một cảnh thể hiện rõ hơn những vấn đề liên quan đến năng lực của Jin-woo. Dù vậy, có một điểm đáng khen, đó là đồ họa khi trích xuất bóng của Beru. Mặc dù không đạt được sự đỉnh cao như trong nguyên tác,
tôi vẫn đánh giá đây là một cảnh đẹp và khá là kỳ diệu, lột tả được quá trình thành con lính trung thành và nhiều meme nhất. Chỉ là nếu con Beru trông lực hơn một tí, thay vì hom hem như mấy anh nghiện trong ngõ, thì tôi sẽ còn cho cảnh này điểm cao hơn nữa. Cảnh mà tôi thích nhất có lẽ là cảnh thợ săn mạnh nhất Trung Quốc Liu Zigang xuất hiện và diệt sạch đàn kiến bay chỉ với một đòn duy nhất. Nói thật là tôi đánh giá cao cảnh này hơn cả cảnh Jinwoo chiến đấu, bởi nó là biểu hiện của sự vừa đủ nhưng lại gây tiếng vang vô cùng lớn. Và đó là cách chúng ta kết thúc quãng đường mùa 2 của Solo Leveling với tập 13. Một cái kết khiến fan mãn nhãn từ hình ảnh, hiệu ứng cho đến cảm xúc. Tôi còn tưởng studio cắt phăng đoạn này cơ, ai dè lột tả đầy đủ những cảm xúc nhỏ nhất. Sự đầu tư và các cảnh cao trào giúp tập này để lại ấn tượng mạnh, từ tang lễ cho đến những khoảnh khắc Jinwoo một mình đối diện với sức mạnh mới. Mới hôm qua còn xem cảnh tượng thần làm mưa làm gió trên mạng, vậy mà chớp mắt đã đến tập cuối của mùa 2 rồi. Khen nhiều là thế, 3 tập cuối vẫn không tránh khỏi một số chỉ trích đến từ fan của manhwa gốc. Hay nói đúng hơn là tôi, vì tôi dị mà. Nhưng đã bảo là gu tôi rồi nhá. Bất đồng quan điểm thì mình nhẹ nhàng với nhau. Không thể phủ nhận là đã có quá nhiều sự thay đổi trên anime so với nguyên tác. Trong chuyện dù có sự chênh lệch sức mạnh, các thợ săn cấp S vẫn được xây dựng như những chiến binh thực thụ. Tuy nhiên anime lại khiến họ trông như những con rối dễ dàng bị nghiền nát, khiến cái chết của họ trở nên vô nghĩa và thiếu trọng lượng. Đặc biệt, việc Goto, một nhân vật được kỳ vọng rất nhiều, bị loại bỏ theo cách nhạt nhẽo càng làm mất đi sự kịch tính. Trong đó, một trong những thay đổi gây thất vọng nhất chính là cách thể hiện cái chết của Goto. Trong manhwa, khoảnh khắc Goto bị kiến đen chặt đầu là một cảnh tượng gây ám ảnh, nhấn mạnh sự tàn khốc của trận chiến. Nhưng anime lại giảm nhẹ chi tiết này, khiến cho sự ra đi của Goto trở nên mờ nhạt và thiếu đi sự kịch tính mà nguyên tác đã xây dựng. Trời ơi, người ta là cấp S mạnh nhất Nhật Bản mà các ông cho đi bán múi nhẹ như tơ hồng vậy. Chắc do Nhật mạnh quá nên đám kiến phải cắn cho lên đường sớm. Còn mấy ông bên Hàn là Peter Pan không chịu lớn nên vẫn sống. Bị thương tí thôi, có mỗi em người tỉnh chưa danh phận của anh Men là nằm liệt đến cuối tập 13 mới tỉnh. Một trong những tranh cãi lớn nhất là việc anime lược bỏ một số đoạn hội thoại trong trận chiến của tập 12 so với nguyên tác. Nhưng câu thoại này trong manhwa không chỉ giúp làm rõ tâm lý nhân vật mà còn tạo chiều sâu cho câu chuyện. Việc cắt giảm khiến nhiều người cảm thấy mạch phim bị đơn giản hóa quá mức, làm mất đi phần nào sức nặng trong tình tiết. Tập 13 đúng là khép lại mùa phim, nhưng cũng mở ra một bầu trời tranh cãi, kéo dài mấy cảnh mà ai cũng đoán trước được, khiến mạch phim bị trùng xuống. Nói đến hiệu ứng, animation của tập này không phải là tệ, nhưng so với kỳ vọng thì vẫn chưa tới. Có những cảnh ánh sáng làm quá mức, khiến gương mặt nhân vật trông như đang bị bật filter lóa mắt. Phần âm thanh cũng không khá hơn, đặc biệt là nhạc nền trong các cảnh cảm xúc. Có những khoảnh khắc lẽ ra cần sự tinh tế thì nhạc lại xô bồ, làm mất đi sự lắng đọng đáng có. Thực sự, với một tập cuối mùa, đáng lẽ phải đọc lại cảm giác hào hứng, nhưng cuối cùng lại giống như một đoạn nghỉ giữa giờ trước khi vào phần chính của câu chuyện. Trong bản gốc, cảnh Jinwoo triệu hồi Min Byung-gu đã phải làm tới lần thứ 3 mới thành công, tạo nên sự hồi hộp và kịch tính, chứ không một phát ăn ngay như trên anime. Điều này làm thay đổi sắc thái nhân vật của Byung-gu, khiến anh trông giống như sẵn sàng sống lại vì đồng đội, hơn là bị buộc quay lại. Việc nguyên tác trích 3 lần thể hiện rằng Byung-gu không muốn sống lại để tiếp tục trận chiến này. Đối với một thợ săn đã cống hiến quá nhiều, Byung-gu chỉ muốn được yên nghỉ mà thôi. Và tất nhiên điều đó cũng thể hiện rằng anh Men nhà này có thể sẵn sàng làm gì để cứu em người yêu. Việc thay đổi như trên anime khiến tình tiết bị bẻ thành Byung-gu tuy không muốn xung trận, nhưng vì đồng đội anh sẵn sàng sống lại. Nó đạt được sự mạch lạc với câu chuyện và nhân vật cũng có sự phát triển rõ ràng hơn. Nếu như ai đó nói với tôi rằng cảnh bóng của Byung-gu tạm biệt đồng đội lần cuối trước khi tan biến hoàn toàn không phải là cảnh cảm động nhất mùa này, thì tôi sẽ bắn lủng não người đó. Ngay cả cảnh hồi sinh binh đoàn bóng tối mang đậm tính điện ảnh, ánh mắt của từng Shadow Soldier toát lên khí chất bá đạo. Nhưng lên anime, ánh sáng chói lóa và hiệu ứng lấp lánh làm mất đi phần nào sự u ám, đáng sợ đáng có. Và thực sự để mà nói thì so với animation bùng nổ đoạn đánh nhau, Beru sau khi biến thành lính của Jinwoo nhìn trông chẳng khác gì mấy con quái nhựa trong những phim siêu nhân low budget. Thôi tôi còn nhỏ nếu so với nguyên tác. Một chi tiết nữa bị bỏ qua là cách Jinwoo đứng giữa biển bóng tối, một hình ảnh cực kỳ mạnh mẽ trong manhwa, nhưng lên anime thì trông như đang đứng giữa nền xanh CGI quá mức. Một trong những thay đổi lớn nhất là sự xuất hiện của bố Jinwoo, điều mà manhwa không hề có ở thời điểm này. Ngược lại, anime lại lược bỏ luôn chi tiết Jinwoo bị một thợ săn bên Mỹ săn lùng. Đây vốn là một tình tiết giúp xây dựng sự căng thẳng và nguy hiểm mà Jinwoo sắp đối mặt trên trường quốc tế, hoặc đơn thuần là phân biệt đối xử thôi, do thằng kia vẫn là quốc tịch Hàn.
Thêm nữa là cuộc gặp giữa Jinwoo và quản lý cấp cao của Hiệp hội Thợ săn Hoa Kỳ cũng bị cắt nốt. Trong manh hoa, nhân vật này đến tận nơi để mời Jinwoo tiết lộ thông tin về những thợ săn thức tỉnh và người có khả năng giúp người khác thức tỉnh. Đây không chỉ là một phần đoạn quan trọng để mở rộng thế giới, mà còn giúp gợi ý về thân phận đặc biệt của Jinwoo, dù đoạn này không phải là spoil nặng nề với người chưa đọc truyện. Tuy nhiên, anime đã cắt phăng đi, khiến những ai chỉ xem anime có thể cảm thấy thiếu đi một bước đệm quan trọng trong việc xây dựng Jinwoo như một thực thể đặc biệt trong vũ trụ Solo Leveling. Anime cũng thay đổi cách Jinwoo bước vào cổng B. Trong nguyên tác, Jinwoo bị chặn lại vì bị cho là quá yếu và phải nhờ chủ tịch Go Geun-hee gọi điện can thiệp mới được vào. Điều này làm nổi bật hơn thực tế rằng dù mạnh đến đâu, Jinwoo vẫn bị hệ thống quan liêu cản trở. Tuy nhiên, anime đã bỏ qua tình tiết này và để Jinwoo đi thẳng vào cổng như một người có quyền lực tuyệt đối. Đúng kiểu bố mày là nhất đấy. Tóm lại, 3 tập cuối được đánh giá cao về mặt hình ảnh và hoạt ảnh hơn so với 10 tập kia. Nhưng cách triển khai tình tiết có phần vội vàng và thiếu điểm nhấn khiến nhiều khán giả chưa thực sự hài lòng. Bộ phim vẫn mang đến những cảnh hành động mãn nhãn, nhưng xét về cảm xúc và sự chặt chẽ trong kịch bản, có lẽ nó vẫn chưa thể làm thỏa mãn hoàn toàn những người hâm mộ trung thành của nguyên tác. Sau một mùa đầu tiên bùng nổ, Solo Leveling mùa 2 trở lại với kỳ vọng cực cao từ fan hâm mộ. Mùa này tiếp tục theo chân Sung Jinwoo trên hành trình leo thang sức mạnh, đối mặt với những kẻ thù ngày càng đáng gờm, mà thật ra cũng không có đáng gờm lắm, và từng bước khám phá bí ẩn về thân phận thực sự của mình. Mặc dù có nhiều khoảnh khắc bùng nổ và giữ vững phong độ về mặt hình ảnh, mùa phim này vẫn gây tranh cãi vì pacing chưa hợp lý, một số trận chiến chưa thực sự đã mắt và việc cắt bỏ những tình tiết quan trọng từ nguyên tác. Về mặt hình ảnh, Solo Leveling Season 2 mở đầu với animation bị ném đá tả tơi, đến mức nhiều fan đã phải chuẩn bị sẵn tinh thần để bị thất vọng. Tuy vậy, một số trận đánh lớn như cuộc chiến với quái vật kiến ở đảo Jeju đã cho thấy sự đầu tư rõ rệt. Tất nhiên, điều đó vẫn chưa đạt đến mức đỉnh cao như mong đợi. Một số cảnh chiến đấu lẽ ra có thể hoành tráng hơn lại bị xử lý hơi vội, thiếu sự đầu tư để tạo điểm nhấn mạnh mẽ. Theo quan điểm của tôi, đối với những ai thích xem một bộ thuần combat mà không quan tâm đến các vấn đề khác, thì mùa này sẽ có nhiều điểm sáng. Nhưng việc studio chỉ tập trung đầu tư vào combat và làm giảm nhẹ đi sự phát triển của truyện sẽ khiến nhiều fan nguyên tác thất vọng. Còn những ai chưa đọc nguyên tác thì chẳng hiểu cái quái gì đang diễn ra. Một trong những điểm gây tranh cãi lớn nhất của mùa này là nội dung. Cũng khá dễ hiểu vì nhét 5-6 arc vô thì làm sao mà tử tế được. Một số bạn cho rằng A1 Picture thầu trò là hên lắm rồi, ở đó mà đòi hỏi. Cơ mà đúng là nếu làm chuẩn nguyên tác thì riêng cái arc đảo Jeju phải một phần riêng mới đủ. Anime cũng bỏ luôn nhiều cảnh mà fan coi là rất quan trọng, khiến cho nội dung có cảm giác nửa mùa, không thực sự chạm được tới bất kỳ vấn đề gì. Nhất là phần leo tháp khá chóng vánh. Đây cũng là một arc thể hiện sức mạnh bá đạo của đội quân bóng tối, nhưng studio đã say no. Đấy là ý kiến của tôi, và một chút ý kiến từ người xem mà tôi check comment ở các web. Có khen, có chê, dù tôi nghĩ cũng sẽ có vài bạn bảo tôi yêu cầu cao này kia, có coi là hên rồi, hay là kiểu so với chuyện làm gì, nhưng tôi vẫn cứ nói thôi. Nhìn chung, Solo Leveling mùa 2 vẫn là một anime đáng xem với những cảnh chiến đấu mãn nhãn. Đối với một bộ bị gán mác mì ăn liền, thì tôi thấy rằng Solo Leveling đang làm tốt với tất cả những gì mà nó có thể, đủ để đạt được sự bùng nổ mà nhiều bộ anime được kỳ vọng khác lại không làm được trong những năm gần đây. Tuy nhiên, quả thật là anime đang quá tập trung vào các cảnh combat đến mức lược bỏ đi hầu hết những chi tiết quan trọng để phát triển nội dung, khiến nhiều đoạn rời rạc và không đủ thông tin để xây dựng cho các tập sau, gây ra sự thất vọng lớn đối với cộng đồng fan nguyên tác. Và dù hiện tại đang có rumor là sẽ không có mùa 3, do trước đó thì mùa 2 đem lại không đủ doanh thu cần đạt. Tôi nghĩ là sự bùng nổ của 3 tập cuối đã trả lời cho vấn đề đó rồi đấy, studio nhỉ. Tóm cái váy lại, Solo Leveling mùa 2 vẫn là một bữa tiệc hoành tráng với đầy đủ ánh sáng, hiệu ứng cháy nổ, nhưng đôi khi cảm giác như đầu bếp lỡ tay nêm muối hơi mạnh, làm một số đoạn bị gắt hơn cần thiết. Nhưng mà dù sao Jinwoo vẫn bá, gian bóng vẫn chất, nhạc vẫn cháy và sự hype thì vẫn còn đó. Hy vọng mùa tiếp theo sẽ gánh kèo mượt hơn để chúng ta sẽ có một cuộc đại chiến thực sự đáng nhớ. Còn bạn nghĩ sao về mùa 2 của Solo Leveling? Nhớ để lại ý kiến của mình xuống phần comment phía dưới để cùng nhau bình luận nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để nhận thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!